Kính chào quý cô bác, anh chị, các bạn và các em. Một ngày bình an sẽ đến với tất cả mọi người. Trân trọng giới thiệu đến quý vị tác phẩm Chợ đời 1975 của tác giả Nguyễn Thị Thanh Dương. Bây giờ xin mời quý vị cùng lắng nghe. Chị Bông ngồi trước cửa hàng bán cà phê nước giải khát của nhà mình. Cái bàn bày vài chai bia, chai nước ngọt, hũ chanh muối và vài món ăn vặt kèm cho người uống bia là chùm nem chua, là hũ đậu phộng rang. Bên cạnh bàn là một tủ thuốc lá. Thời buổi bao cấp sau năm 1975, hàng quán quốc doanh hay tư nhân đều lèo tèo xơ xác như nhau. Nhất là hàng quốc doanh, món nào có giá thì nhân viên cửa hàng và con buôn vơ vét trước. Còn những mặt hàng hoặc xấu hoặc kém chất lượng hoặc đắt hơn giá ngoài chợ đen thì vẫn nằm chình ình trong cửa hàng ngày nọ tháng kia như hàng triển lãm. Những chai bia nước ngọt được sản xuất từ những hẻm nhỏ vô danh nào đó của quận Phú Nhuận, quận Gò Vấp. Người ta đồn rằng bia này được làm từ lên men trái cây, có tin độc địa hơn là làm từ lên men vỏ trái dứa, trái thơm vứt ê hề ngoài đường ngoài chợ. Chẳng ai biết thực hư ra sao, nhưng nhìn các loại bia lên men mang nhãn hiệu đàng hoàng, nào Hải Âu, Lúa Vàng, Hướng Dương, Trường Sơn vẫn đẹp mắt. Rót bia ra ly vẫn sủi bọt với màu vàng óng ánh. Uống vào có mùi bia và say xỉn như bất cứ loại bia chính hiệu nào. Lại nghe đồn một nhạc sĩ nổi tiếng trước năm 1975 cũng sản xuất loại bia trái cây lên men này ở quận Phú Nhuận. Nếu đúng như thế thì ông viết nhạc hay mà làm bia cũng tài. Chị Bông bán bia của ông với lòng ngưỡng mộ cả hai thứ, nhạc và bia. Còn những chai nước ngọt cũng đủ màu, đủ mùi vị. Cam vàng, bạc hà, nước chanh và không cần nhãn hiệu vẫn đắt hàng vì nhu cầu tiêu dùng của người dân. Nhà nước đã sử dụng lại hãng BGI trước kia thành nhà máy quốc doanh sản xuất nước ngọt, nhưng không là bao, lại nắm quyền quản lý, chỉ thỉnh thoảng bán giới hạn theo tiêu chuẩn đầu người trong cửa hàng bách hóa. Người mua phải mang cái ca nhựa hay bất cứ thứ gì có thể đựng được. Cô nhân viên bán hàng sẽ khui chai nước ngọt tại chỗ, đổ ra ca nhựa cho người mua để họ giữ chai không lại. Uống được chai nước ngọt phải vất vả tuổi hờn thế, mà tháng có tháng không thì chẳng thấm thía vào đâu, cho nên cả người bán lẫn người mua đều vui vẻ với bia nước ngọt ngoài luồng do tư nhân sản xuất. Thỉnh thoảng báo chí đăng tin có ông uống bia trái cây lên men quá nhiều, lăn đùng ra ói mửa ngất ngư. Nhưng ai sao kệ ai, người ta vẫn uống và còn dí dỏm gọi bia lên men là bia lên cơn. Bia lên men chị Bông lấy về vẫn được khách hàng ưu ái gọi mua mỗi khi đến quán. Ngoài những loại bia rẻ tiền ấy, quán chị Bông có bán bia ba ba, nhưng khách hàng dành cho loại bia đắt tiền này không là bao. Khách hàng là những công nhân nhà máy Z751, X28, Z755 và cư dân quanh khu vực này. Những nhà máy hãng xưởng mang tên những con số và chữ nghe như mật mã ký hiệu của điệp viên tình báo là tên mới của những xưởng quân cụ, xưởng quân nhu và truyền tin cũ trước 1975. Bà Tư Cam từ xóm trong bưng mâm bánh bông lan le te đi tới quán chị Bông, ghé vào mời chào như thường ngày. Cô Bông, hai mẹ con mở hàng giùm tôi 2 miếng bông lan đi. Thường thì thằng Cubi, con út chị Bông hay lẫn quẩn ở đây. Chị Bông mua bánh bông lan hai mẹ con ăn, hôm nay nó ở trong nhà không ra cửa hàng chơi với mẹ. Bà Tư Cam đon đã. Cô Bông mở hàng là tôi bán lẹ lắm nghe. Mua 2 miếng nha cô Bông. Thằng Cubi không có ở đây, bác bán cho tôi 1 miếng thôi. Thế là chị Bông mua 1 miếng bánh cho bà hàng xóm vừa lòng.
bà Tư Cam đã xoay đủ nghề sau 1975. Nhà nghèo khổ, đông con, ít vốn, nghề của bà chỉ là gánh hàng rong, ban đầu là gánh bánh canh, vốn teo lại không đủ tiền mua giò heo, bà bán bún riêu cua cho nhẹ vốn. Sau cục vốn chỉ còn mâm bánh bông lan, mà nghe nói tiền đường, tiền bột làm bánh, bà còn mua thiếu chì chà phô trên chợ. Bà Tư Cam làm ra bánh bông lan đẹp tài tình. Chị Bông đã có lần ngồi chầu chực xem bà làm bánh bông lan để bắt chước. Bà đập trứng vịt ra cái thố đất và dùng cái lò xo đánh trứng khá lớn, nên đánh một hồi là trứng nổi xốp lên. Sau khi trộn đường bột nổi, bột thơm vani, bà nướng bánh bằng nồi gang, để than dưới nồi và trên nắp nồi. Khi bánh chín tỏa ra mùi thơm phức, ổ bánh màu vàng nở phồng, bà Cam để nguội cắt ra từng miếng để bán lẻ. Bà Tư Cam đưa miếng bánh cho chị Bông và hỏi một câu muôn thuở: "Thằng nhỏ đi thăm ba nó lần nào chưa?" Bà Cam chắc là muốn hỏi chuyện cho đẹp lòng chị Bông, để trả công ngày nào chị cũng mua mở hàng cho bà đắt hàng. Bà nhà quê thật thà chân chất, vụng về không biết nói câu gì khác, hoặc trong thâm tâm bà luôn áy náy thương cảm cho cảnh người chồng, người cha đi tù cải tạo. Nên bà đã hỏi câu này mấy lần mà hôm nay lại hỏi. Ý bà muốn nói thằng Bi, chị Bông đã sinh nó tháng 8 năm 1975, khi chồng đang đi tù cải tạo. Cháu còn bé đi đường xa sợ mệt, chắc là sang năm tôi cho cháu đi thăm bố bác Tư ạ. Bà lại than một câu mà chị Bông cũng đã nghe mấy lần. Thiệt là tội, con mấy tuổi mà cha con chưa biết mặt nhau. Bà Tư Cam lại bưng mâm bánh bông lan đi te te về phía cổng nhà máy. Chỉ vài tiếng là sạch mâm bánh, bà lại về nhà lấy tiếp ổ bánh khác ra bán kiếm thêm đồng lời, phụ với lương công nhân ít ỏi của ông Tư Cam. Quán không có khách, chị Bông vừa ăn bánh vừa nghĩ tới bà Tư Cam, vô tình còn vương lại trong lòng chị, làm chị chạnh lòng suy nghĩ thêm. Những gia đình có chồng con em đi học tập cải tạo, mỗi nhà mỗi cảnh, mỗi người phải kiếm sống theo hoàn cảnh của mình. Bà chị họ tên Su than thở và so sánh với chị Bông. May mà chị Bông có nhà mặt tiền, còn có chỗ bán hàng kiếm đồng ra đồng vào. Chứ nhà chị Su trong xóm chẳng biết làm ăn gì. Trước kia chị là công chức, sau năm 1975 bị thôi việc vì chồng là sĩ quan ngụy. Suy nghĩ đủ kiểu, chị Su nghĩ ra nghề cầm đồ ngay tại nhà. Chẳng cần mặt tiền mặt bằng gì cả, chị Su đã mạnh dạn bán mấy lạng vàng làm vốn. Không ngờ khách càng ngày càng đông, ban đầu là hàng xóm gần nhà, rồi tới hàng xóm xa. Chị Su phải bán thêm mấy lạng vàng nữa mà cũng không xuể. Chị nói đám người nghèo đông như muỗi rừng và dai như đĩa đói. Có món mình không muốn cầm, thế mà họ cứ ngồi lì, năn nỉ ỉ ôi cho tới khi mình phải cảm động và chịu thua. Nhà chị chứa nào là xe đạp, radio, tivi và cả quần áo cũ nữa. Dù món quần áo cũ cầm chẳng được là bao. Quá hạn 6 tháng, sau chục lần chị Su nhắn gọi chủ đến chuộc quần áo về vẫn bật vô âm tín, vì tiền vốn và tiền lời đã cao gấp mấy lần giá trị món đồ. Thế là chị Su tự tin thu gom mớ quần áo cũ của người dân, đem ra chợ trời Tân Bình bán hết cho rộng tủ và lấy lại đồng nào hay đồng ấy. Có một hôm có một cô gái đến đòi chuộc lại bộ quần áo. Cô nói đó là bộ quần áo ân tình của người yêu cô tặng khi xưa. Quá nghèo, quá túng quẫn, cô mới tạm cầm cố nó. Khi biết chị Su đã bán đi, cô ta khóc lóc ăn vạ như chí phèo, làm chị Su phải móc túi tiền đền cho cô theo giá cô đòi hỏi. Cầm tiền trong tay, cô gái đã hớn hở sáng mắt lên, giá mà chiếc áo ân tình có tìm thấy cũng không làm cô vui mừng đến thế.
Và có lần một bà mang cái dây chuyền đến cầm, chị Su đã từ chối vì không muốn cầm vàng bạc. Chị nào biết cách thử vàng, sợ cầm vàng giả, thế mà bà kia năn nỉ cách nào chị Su lại mũi lòng đồng ý. Chỉ 1 tháng sau không thấy bà ta đến chuộc hay trả tiền lời, chị Su liền mang sợi dây chuyền ra tiệm vàng nhờ thợ xem giùm, mới biết là vàng giả. Biết nhà cửa tên tuổi bà lừa đảo, có giấy tờ biên nhận người cầm đồ ký tên đầy đủ mà chị Su không dám thưa kiện ra phường xã, vì bà ta đã ngang ngược đe dọa thách đố chị Su, có giỏi thưa tôi thì chị vô tù trước, vì chị là vợ sĩ quan ngụy, là tư sản mại bản, có tiền ngồi mát ăn bát vàng, cho vay lời cắt cổ bóc lột người nghèo khổ như tôi. Người càng nghèo, càng bần cố nông thì tờ lý lịch càng sáng sủa đẹp đẽ. Bà này đang tận dụng cái lý lịch nghèo vẻ vang của mình để quỵt tiền chị Su. Thế là chị Su chán nản, dẹp nghề cầm đồ luôn. Tổng kết lại, vừa bị lừa, bị mất và vì đồng tiền mất giá so với giá vàng, chị Su mất toi mấy lạng vàng. Chị Su xót xa tiền đã khóc và héo hon một thời gian. Khi chị Su đi thăm chồng trong trại cải tạo, nghe chuyện anh Su đã an ủi chị. Xưa nay em có biết nghề này đâu, bị thất bại là phải rồi, tại hoàn cảnh chứ nào tại em. Chúng ta đã mất nhiều thứ quý giá hơn tiền bạc. Chỉ cầu mong chúng ta còn khỏe mạnh, cho đến ngày đoàn tụ là anh vui rồi. Chị Bông đang nghĩ ngợi lan man, thương cho chị Su thì thấy khách bước vào quán là anh công an khu vực. Cho ly cà phê đen chị Bông. Có ngay đây anh Lưu. Chị Bông bưng ra một ly cà phê đen nóng và cái dĩa nhỏ có đựng điếu thuốc 3 số 5 với cái bật lửa ga. Đây là món quen của anh Lưu. Tủ thuốc lá của chị Bông là 2 khung trời cách biệt. Tầng trên ưu tiên bày những gói thuốc ngoại, hình dáng bao bì đẹp đẽ sang trọng. Thuốc 3 số 5, Dunhill, Kent là những mặt hàng phương Tây từ Thái Lan sang Campuchia, và con buôn Việt Nam lại buôn lậu từ Campuchia về Việt Nam. Thuốc lá ngoại người ta mua lẻ từng điếu, gặp khách sang hay cần thuốc để xả dao, người ta mới mua cả gói. Tầng dưới thì khiêm nhường với những gói thuốc lá nội địa như hoa mai, Đà Lạt, vàm cỏ, lao động, vỏ bao xấu xí, và khá hơn một chút là thuốc lá du lịch có cán đầu lọc. Trước khi có các mặt hàng thuốc lá ngoại phương Tây thì thuốc lá Summit của Thái Lan đã đủ sang cả so với các loại thuốc nội địa Việt Nam. Người ta dùng thuốc Summit để xả dao nên có câu Summit nói ít hiểu nhiều, và ngược lại, hoa mai nói hoài không hiểu. Chị Bông cầu trời khấn Phật cho anh Lưu uống cà phê và hút xong điếu thuốc 3 số và rời khỏi quán cho rồi. Anh ngồi rề rề, ai đó đi qua chào hỏi anh công an khu vực, lại hào phóng lịch sự mời vào quán, lại thêm ly cà phê, thêm điếu thuốc 3 số thì chị Bông buồn biết mấy. Vì lần nào dù chỉ một mình anh hay khi anh mời bạn thì khi đứng dậy rời quán, anh Lưu đều lịch sự nói: "Chị Bông ghi sổ giùm tôi." Và chẳng bao giờ anh Lưu hỏi tới những món nợ mà anh đã bảo chị Bông ghi vào sổ cả. Lúc nào với ai, anh công an khu vực cũng lịch sự tử tế, chị Bông cũng lịch sự chẳng dám nhắc nhở, chẳng dám đòi. Khi anh công an đi rồi thì bên kia đường, trước cửa quán của chị có mấy chiếc xe GM đậu lại. Những chiếc xe vướng đầy các bụi đường xa, chị Bông mừng rỡ, bộ đội từ xa về thế nào cũng có gạo. Các bà hàng xóm đã tinh mắt không thua gì chị Bông. Khi các anh bộ đội vừa ra khỏi xe, mặt mũi còn phờ phạc vì mệt, thì các bà đã xúm lại hỏi: "Có gạo không các chú bộ đội ơi? Mang gạo xuống xe cho chúng tôi xem nào." Một anh bộ đội quát nhưng vẫn không quên chào hàng: "Các chị xe ra cho chúng tôi thở cái đã, gạo nàng Hương, chợ Đào từ Cần Thơ đây." Vài anh bộ đội cổ quấn chiếc khăn mặt bước vào quán chị Bông. "Chị cho chúng tôi rửa nhờ mặt mũi, bụi đường và nóng kinh quá." Họ xuống nhà sau mở nước rửa ráy ào ào, ầm ĩ xong
lên nhà kêu bia và đĩa lạc rang, vừa uống những ly bia lạnh, vừa ngã giá các loại gạo với các bà. Xóm cổng nhà máy đã quen thuộc với những chuyến xe bộ đội về đây công tác. Lương thực thực phẩm bị cấm chợ ngăn sông, họ không bỏ lỡ thời cơ, tranh thủ mua gạo từ miền Tây về thành phố, bán chợ đen kiếm lời, và tranh thủ rút cả xăng dầu trong xe ra bán chợ đen luôn. Sau màn bán gạo thì tới màn bán xăng dầu, họ có những mối manh sẵn. Các chị mua xăng lậu sẽ xách can xăng nặng 20 lít, chạy te te nhanh như chớp kẻo công an thấy. Đúng là sức mạnh của đồng tiền. Ấy thế mà họp tổ dân phố, tới mục đi làm thủy lợi, bà nào cô nào cũng than chân yếu tay mềm, ốm đau không được làm việc nặng. Chị Bông mua được 30 kg gạo ngon, số gạo này chị để dành khi nào có sự kiện vui hay quan trọng sẽ nấu ăn. Thường ngày thì ăn gạo tổ, gạo mua theo sổ lương thực để được biết thế nào là nhặt thóc, nhặt sạn, nhặt bông cỏ, và được ăn cả bột mì sợi, khoai lang, khoai mì cho biết mùi đời 1975. Bán được hàng và mua được gạo, chị Bông quên xót xa ly cà phê đen với điếu thuốc 3 số đã biếu không anh công an khu vực lúc nãy. Sau buổi chiều sau những giờ các nhà máy tan ca thì hàng quán chị Bông cũng chậm lại, là lúc chị Bông thảnh thơi mang sách truyện ra đọc. Chị mua được từ chợ Trời Đồ Cũ cuốn sách dịch của Stephen Zweig, gồm vài truyện vừa không ngắn để gọi là truyện ngắn, cũng không đủ dài để là truyện dài, xuất bản trước năm 1975. Chị đã đọc về chừng từng truyện một từ hôm qua đến giờ, vì chị Bông muốn tìm lại những giây phút thú vị xưa với văn chương, muốn tận hưởng những cảm giác mộng mơ giữa cuộc sống đời thường, nhiều lo toan và cay đắng. Sau khi đọc truyện 24 giờ trong đời một người đàn bà, chị đang đọc đến truyện kế tiếp, Lá thư của người đàn bà không quen, là câu chuyện mà chị yêu thích, đã lấy của chị nhiều giọt nước mắt khi lần đầu tiên đọc nó vào năm 17 tuổi. Những sách truyện của miền Bắc xã hội chủ nghĩa chị Bông chưa quen. Đây là cuốn truyện hay và nổi tiếng chị Bông đã đọc từ trước năm 1975, nên chị Bông cảm thấy bồi hồi sung sướng, như người ta gặp lại cố nhân sau những phong ba của cuộc đời. Chị thảnh thơi nằm ra chiếc ghế mây đu đưa, vừa đọc truyện vừa coi hàng. Bây giờ câu chuyện Lá thư của người đàn bà không quen lại làm lòng chị thổn thức lần nữa. Chị mê mải đi theo câu chuyện, hết trang sách này lật đến trang sách khác. Giá mà lúc này có kẻ trộm đến, bưng đi hũ đậu phộng rang, lấy đi chùm nem chua, chắc chị Bông cũng không hề hay biết. Đang ngậm ngùi rơi nước mắt vì những lời tình tha thiết đắm đuối của cô gái viết cho người đàn ông vô tình, người cô từng yêu thầm nhớ trộm mà anh ta không hề biết đến, thì một tiếng nói thô lỗ vang lên. Thịt heo đây cô Bông ơi! Chị Bông giật mình ra khỏi giấc mộng tình lãng mạn, trở về thực tế. Chị ngỡ ngàng gấp sách lại, chùi vội đôi mắt ướt và nhìn bà Chuông với thúng thịt sổ sàng vừa buông xuống mặt đất. Bà Chuông vừa lấy chiếc nón lá vừa quạt mát và than thở. Hôm nay ế quá, đi rạc cả chân, mời mỏi cả miệng mà thịt vẫn còn. Chị Bông tiếc rẻ cuốn truyện dở dang nên từ chối ngay. Thôi, tôi không mua đâu, giờ này nhà đã nấu cơm chiều rồi. Bà Chuông nhìn cuốn sách như nhìn ra sự việc trách móc. Cô mãi đọc truyện chứ gì, mọi lần cô có nói thế đâu mà đã vội vàng mở thúng ra xem hàng. Thịt mang đến tận nhà mời chào thế này là bán giá rẻ, từ lỗ vốn ít đến nhiều đấy cô ạ. Rồi bà Chuông xuống giọng năn nỉ. Tôi vừa bán vừa cho bà Na bên cạnh nhà cô 1 ký thịt mông. Còn 1 ký ba rọi, cô lấy nốt tôi cảm ơn, rang mặn ăn được mấy ngày. Chị Bông biết thế, nhưng mua một lúc cả ký thịt là tốn tiền quá nên tần ngần. Sao bác không ăn thịt về rang mà ăn cơm có hơn không? Nhà bác đông con.
Ôi giời, nói như cô thì 3 ngày là hết vốn buôn bán, cả nhà tôi đói nhăn răng, thà bán rẻ, lấy lại tiền có lỗ một ít còn hơn là ăn hết. Chị Bông hiểu hoàn cảnh nhà bà Chuông, người chồng trước kia làm việc trong ngân hàng, sau 1975 bị đuổi việc ra ngoài làm những nghề không tên để kiếm sống, rồi tìm cách đi vượt biên mấy lần đều thất bại và mất tiền bạc. Lần vượt biên sau cùng thì bị bắt vào tù ở Mãi Cà Mau. Bà Chuông buôn bán thịt chợ đen. Bà ra xa cảng miền Tây mua thịt heo về xóm bán, chắc chiêu từng đồng vừa nuôi con vừa thỉnh thoảng đi thăm chồng. Chị Bông thầm cảm ơn xa cảng miền Tây và cảm ơn các con buôn chợ đen đã mang gạo thịt về thành phố, không thôi người ta chết đói chết thèm vì thiếu thốn chúng. Chị Bông cầm miếng thịt ba rọi lên ngắm nghía, cả ngày nay miếng thịt đã qua tay không biết bao nhiêu người, kẻ cầm lên người để xuống, bây giờ miếng thịt vẫn nằm lì ăn vạ ở đây. Sợ chị Bông chê, bà Chuông dụ dỗ: cứ lấy thịt đi, tôi bán giá sỉ, giá lỗ vốn và vài hôm sau trả tiền cũng được. Thịt bán rẻ quá mà, thử ngày mai cô đi chợ liệu có chen lấn nổi với người ta để vào phản thịt mà mua vài ba lạng thịt tiêu chuẩn không chứ? Chưa kể nó cân thiếu, còn mắng khách hàng chan chát. Chị Bông xuôi lòng: vâng, bác gói thịt cho tôi đi. Chị Bông trả tiền cho bà Chuông, chốc nữa chị dọn hàng về làm món thịt ba rọi rang mặn. Hôm nay ngày gì mà chị Bông hên thế, vừa mua được gạo ngon lại mua được thịt rẻ. Chị cao hứng ngày mai sẽ phung phí cho cả nhà được một bữa bồi dưỡng, một bữa ăn ngon mà không cần có lý do, cơm gạo thơm với thịt ba rọi rang mặn. Không biết chị Bông có duyên gì mà bà Tư Cam ngày nào cũng mời chị là người đầu tiên mua bánh bông lan, mở hàng. Và bà Chuông thì vẫn chọn chị làm người khách cuối cùng, mời chị mua nốt chỗ thịt ế, bất kể là vài lạng hay 1-2 ký để kết thúc một ngày bán hàng mòn mỏi. Bà Tư Cam là dân Nam Kỳ, bà Chuông là Bắc Kỳ năm Tư, cả hai không hẹn hò mà cùng chung ý tưởng, cùng chọn chị Bông làm người khách hàng tín nhiệm của mình. Chị Bông cất cuốn truyện Stephen Zweig vào tủ để dành ngày mai đọc tiếp, ngày mai thổn thức tiếp. Những miếng thịt ba rọi bây giờ bỗng lên ngôi làm chị thích thú hào hứng hơn cả thú văn chương. Chị dọn dẹp hàng quán để về nhà trong một ngôi nhà yên tĩnh trong xóm. Nơi bán hàng là căn nhà mặt tiền của cha mẹ, không cách xa trong xóm của chị là bao. Chị Bông đã bán hàng giải khát từ trước năm 1975, cha mẹ chị cũng bán hàng giải khát nơi đây. Một ngày chị Bông bán hàng đã đi qua, những chuyện lặt vặt thường ngày như hôm nay, bà Tư Cam bán bánh, bà Chuông bán thịt heo, chị Su cầm đồ, chị Bông bán cửa hàng cà phê, bia nước ngọt, bình dân, đến anh công an khu vực, anh bộ đội lái xe. Những người của bên thua cuộc hay bên thắng cuộc đã là một xã hội nhỏ, một cảnh chợ đời 1975 sau những tháng, những năm đầu tiên của miền Nam Việt Nam. Truyện ngắn Chợ đời 1975 xin được phép dừng lại ở đây. Chân thành cảm ơn quý vị đã lắng nghe. Hẹn gặp lại mọi người vào lúc 6 giờ sáng trên kênh Cô Khanh đọc truyện và lúc 20 giờ trên kênh Truyện Mới Mỗi Ngày. Xin chào.